Vào lúc bắt đầu, Eru, đấng oan, người mà trong tiếng Elf được gọi là Ilúvatar, đã tạo ra các Ainur từ ý nghĩ của mình và họ đặt ra một bản nhạc vĩ đại trước mặt Ngài. Trong bản nhạc này, thế giới đã được bắt đầu vì Ilúvatar đã làm cho bài hát của các Ainur trở nên hiện hữu và họ đã nhìn thấy nó như một ánh sáng trong bóng tối. Nhiều người trong số họ đã trở nên say mê vẻ đẹp của nó và của lịch sử mà họ thấy đang bắt đầu và mở ra như trong một tầm nhìn. Vì vậy, Ilúvatar đã ban cho tầm nhìn của họ sự tồn tại và đặt nó giữa hư vô và ngọn lửa bí mật đã được gửi để cháy ở trái tim của thế giới, và nó được gọi là E. Sau đó, những Ainur nào mong muốn điều đó đã đứng dậy và bước vào thế giới vào lúc bắt đầu của thời gian, và nhiệm vụ của họ là đạt được điều đó, và qua những nỗ lực của họ để hoàn thành tầm nhìn mà họ đã thấy. Họ đã làm việc lâu dài trong các vùng đất của E, mà rộng lớn hơn cả suy nghĩ của Elves và con người, cho đến khi vào thời điểm được định sẵn, Arda, vương quốc của đất, đã được tạo ra. Rồi họ đã mặc lên những bộ trang phục của đất và hạ xuống trong đó và cư trú ở đó. Các linh hồn vĩ đại trong số này mà các Elves gọi là Valar, quyền lực của Arda, và con người thường gọi họ là các vị thần. Các chúa tể của Valar có 7 vị, và các Valier, nữ hoàng của Valar, cũng có 7 vị. Đây là những tên gọi của họ trong tiếng Elvish như đã được nói ở Valinor, mặc dù họ có những tên gọi khác trong ngôn ngữ của các Elves ở Trung Địa, và tên của họ giữa con người thì đa dạng. Tên của các chúa tể theo thứ tự là Manwë, Ulmo, Aule, Orome, Mandos, Lorien và Tulkas, và tên của các nữ hoàng là Varda, Yavanna, Niana, Est, Vair, Vana và Nessa. Melkor không còn được tính là một trong số các Valar nữa, và tên của hắn không được nhắc đến trên trái đất. Manwë và Melkor là anh em trong ý nghĩ của Ilúvatar. Melkor là vị Ainur mạnh mẽ nhất đã đến thế giới vào thời điểm ban đầu, nhưng Manwë là người được Ilúvatar yêu quý nhất và hiểu rõ nhất các mục đích của ngài. Ngài đã được chỉ định để, vào thời điểm đầy đủ, trở thành vị vua đầu tiên, chúa tể của vương quốc Arda, và là người cai trị tất cả các ai cư trú ở đó. Trong Arda, niềm vui của ngài là trong những cơn gió và những đám mây, và trong tất cả các vùng của không khí, từ độ cao đến độ sâu, từ những biên giới xa nhất của bức màn của Arda đến những cơn gió nhẹ thổi trong cỏ. Ngài được gọi là Sulimo, chúa tể của hơi thở của Arda. Ngài yêu mến tất cả các loài chim nhanh nhẹn, mạnh mẽ, và chúng đến và đi theo lệnh của Ngài. Cùng với Manwë là Varda, nữ hoàng của các vì sao, người biết rõ tất cả các vùng của E. Vẻ đẹp của nàng quá lớn để được diễn tả bằng lời của con người hoặc Elves, vì ánh sáng của Ilúvatar vẫn sống trong gương mặt nàng. Quyền năng và niềm vui của nàng nằm trong ánh sáng. Nàng đã đến từ sâu thẳm của E để trợ giúp Manwë, vì nàng đã biết Melkor từ trước khi bản nhạc được tạo ra và đã từ chối hắn, và hắn căm ghét nàng và sợ nàng hơn tất cả những kẻ khác mà Eru đã tạo ra. Manwë và Varda hiếm khi rời xa nhau và họ ở lại Valinor. Cung điện của họ nằm trên tuyết vĩnh cửu, trên Oyolosa, tháp cao nhất của Taniquetil, ngọn núi cao nhất trên trái đất. Khi Manwë ngồi lên ngai vàng và nhìn ra xung quanh, nếu Varda ở bên cạnh, ngài nhìn thấy xa hơn tất cả những đôi mắt khác, xuyên qua sương mù, bóng tối và trên những dải biển. Và nếu Manwë ở bên nàng, Varda nghe rõ hơn tất cả những tai khác âm thanh của những tiếng gọi từ đông sang tây, từ những ngọn đồi và thung lũng, và từ những nơi tối tăm mà Melkor đã tạo ra trên trái đất. Trong số tất cả những đấng vĩ đại cư trú trong thế giới này, các Elves coi Varda là người được kính trọng và yêu mến nhất. Họ gọi nàng là Elbereth, và họ kêu gọi tên nàng từ bóng tối của Trung Địa, và nâng cao tên nàng trong bài hát khi các vì sao xuất hiện. Ulmo là chúa tể của nước. Ngài đơn độc. Ngài không cư trú lâu ở đâu, nhưng di chuyển theo ý muốn của mình trong tất cả những dòng nước sâu quanh trái đất hoặc dưới lòng đất. Ngài đứng thứ hai về sức mạnh sau Manwë, và trước khi Valinor được tạo ra, Ngài là người gần gũi nhất với Ngài trong tình bạn. Nhưng sau đó, Ngài hiếm khi tham gia vào các hội nghị của các Valar, trừ khi có những vấn đề lớn được bàn bạc. Bởi vì Ngài giữ tất cả Arda trong tâm trí, và Ngài không cần nơi nghỉ ngơi nào cả. Hơn nữa, Ngài không thích đi bộ trên đất liền và sẽ hiếm khi mặc một hình hài như các đồng nghiệp của mình. Nếu những con cái của Eru nhìn thấy Ngài, họ sẽ tràn đầy nỗi sợ hãi lớn, vì sự xuất hiện của vị vương của biển thật khủng khiếp, như một cơn sóng mạnh mẽ tiến đến bờ,
với chiếc mũ tối tăm có bọt trắng và bộ giáp lấp lánh từ bạc xuống bóng tối của màu xanh. Những tiếng trumpet của Manwë thì lớn, nhưng giọng nói của Ulmo sâu thẳm như vực sâu của đại dương mà chỉ mình ngài đã thấy. Dẫu vậy, Ulmo yêu cả elves và con người, và không bao giờ bỏ rơi họ, ngay cả khi họ phải chịu sự giận dữ của các Valar. Đôi khi, ngài sẽ đến bờ trung địa một cách vô hình, hoặc đi sâu vào đất liền qua các vịnh biển, và tại đó, ngài tạo ra âm nhạc bằng những chiếc kèn lớn của mình, gọi là Ulumuri, được làm từ vỏ sò trắng. Và những ai nghe được âm nhạc ấy sẽ luôn mang nó trong tim, và nỗi nhớ về biển sẽ không bao giờ rời xa họ nữa. Nhưng phần lớn, Ulmo nói với những người sống ở Trung Địa bằng những giọng nói chỉ được nghe như âm nhạc của nước. Vì tất cả các biển, hồ, sông, suối và nguồn nước đều dưới sự quản lý của ngài. Vì vậy, các elves nói rằng linh hồn của Ulmo chảy trong mọi mạch máu của thế giới. Tin tức đến với Ulmo, ngay cả trong những sâu thẳm, về tất cả những nhu cầu và nỗi buồn của Arda, điều mà nếu không có thì sẽ bị giấu kín khỏi Manwë. Aule có sức mạnh chỉ kém Ulmo một chút. Ngài là chúa tể của tất cả các vật chất mà Arda được tạo ra. Ngay từ đầu, Ngài đã làm nhiều việc cùng với Manwë và Ulmo, và việc hình thành tất cả các vùng đất là công sức của Ngài. Ngài là một thợ rèn và là bậc thầy của mọi ngành nghề, và Ngài yêu thích các công trình tài năng, dù nhỏ bé, cũng như những công trình vĩ đại của thời xưa. Những viên ngọc mà Ngài giữ trong lòng đất và vàng đẹp trong tay không kém gì những bức tường của các ngọn núi và các lòng biển. Các Noldor đã học hỏi nhiều từ Ngài, và Ngài luôn là bạn của họ. Melkor ghen tị với Ngài vì Aule giống hắn nhất về tư tưởng và sức mạnh, và đã có cuộc xung đột kéo dài giữa họ, trong đó Melkor luôn làm hỏng hoặc phá hủy những công trình của Aule, và Aule cảm thấy mệt mỏi trong việc sửa chữa những náo loạn và rối ren do Melkor gây ra. Cả hai cũng đều khao khát tạo ra những thứ mới mẻ, chưa từng được nghĩ đến bởi người khác, và thích thú với những lời khen ngợi về tài năng của mình. Nhưng Aule vẫn trung thành với Eru và quy phục mọi việc mình làm theo ý muốn của Ngài. Và Ngài không ghen tị với những công trình của người khác, mà tìm kiếm và đưa ra lời khuyên. Trong khi đó, Melkor tiêu hao tinh thần của mình trong sự ghen tị và căm ghét, cho đến cuối cùng hắn không thể tạo ra gì ngoài sự chế nhạo tư tưởng của người khác. Và hắn phá hủy mọi công trình của họ, nếu có thể. Vợ của Aule là Yavanna, đấng tặng quả. Bà yêu mến tất cả mọi thứ phát triển trên mặt đất, và tất cả những hình thức vô số của chúng đều sống trong tâm trí bà, từ những cây giống như tháp trong những khu rừng từ lâu, cho đến rêu trên đá hoặc những điều nhỏ bé và bí mật trong đất. Trong sự tôn kính, Yavanna đứng gần Varda nhất trong số các nữ hoàng của Valar. Dưới hình dạng của một người phụ nữ, bà cao lớn và mặc áo choàng màu xanh, nhưng đôi khi bà lại mang những hình dạng khác. Có những người đã thấy bà đứng như một cây dưới bầu trời, được đội vương miện bằng mặt trời. Và từ tất cả các nhánh của nó, có một xương vàng rơi xuống trên mặt đất khô cằn, và nó trở nên xanh tươi với lúa. Nhưng rễ của cây nằm trong nước của Ulmo, và gió của Manwë nói trong lá cây của nó. Bà được gọi là Kementari, nữ hoàng của đất trong tiếng Eldarin. Các Fenturi, những bậc thầy của các linh hồn, là anh em, và họ thường được gọi là Mandos và Lorien. Tuy nhiên, đây thực sự là tên của những nơi cư trú của họ, và tên thật của họ là Namo và Irmo. Namo, người Anh cả, cư trú ở Mandos, nằm về phía tây trong Valinor. Ngài là người canh giữ các ngôi nhà của người chết và là người triệu hồi các linh hồn của những kẻ bị giết. Ngài không quên điều gì, và Ngài biết mọi điều sẽ xảy ra, ngoại trừ những điều vẫn nằm trong tự do của Iluvatar. Ngài là người đưa ra phán quyết của các Valar, nhưng Ngài chỉ tuyên bố phán quyết và những sự xét xử của mình theo lệnh của Manwë. Vair, người dệt, là vợ của Ngài. Người dệt nên tất cả những điều đã xảy ra trong thời gian, vào những tấm thảm có câu chuyện của mình, và các hội trường của Mandos, nơi luôn rộng ra theo thời gian trôi qua, được phủ lên chúng. Imo, người em út, là bậc thầy của các hình ảnh và giấc mơ. Trong Lorien có những khu vườn của Ngài ở đất Valar, và chúng là những nơi đẹp nhất trong thế giới, đầy những linh hồn. Est, người hiền hòa, là người chữa lành vết thương và sự mệt mỏi, là vợ của Ngài. Áo của bà màu xám và giấc nghỉ ngơi là món quà của bà. Bà không đi bộ vào ban ngày mà ngủ trên một hòn đảo trong hồ bóng cây của Lorelin. Từ các nguồn nước của Irmo và Est, tất cả những ai cư trú trong Valinor đều tìm được sự tươi mát,
Và thường thì các Valar tự mình đến Lorien và tại đó tìm thấy sự nghỉ ngơi và giảm nhẹ gánh nặng của Arda. Mạnh mẽ hơn cả Est là Niena, em gái của các Fanturi. Bà sống một mình. Bà quen thuộc với nỗi buồn và thương tiếc cho mỗi vết thương mà Arda đã phải chịu đựng do sự hủy hoại của Melkor. Nỗi đau của bà lớn lao đến mức khi âm nhạc được dệt nên, bài hát của bà đã chuyển thành tiếng khóc từ lâu trước khi nó kết thúc, và âm thanh của sự thương tiếc đã được dệt vào các chủ đề của thế giới trước khi nó bắt đầu. Nhưng bà không khóc cho bản thân mình, và những ai lắng nghe, bà sẽ học được lòng thương xót và sự kiên nhẫn trong hy vọng. Các hội trường của bà nằm ở phía tây của phương Tây, trên biên giới của thế giới, và bà hiếm khi đến thành phố Valimar, nơi mọi thứ đều vui vẻ. Bà thường đến các hội trường của Mandos, gần với hội trường của mình, và tất cả những ai chờ đợi ở Mandos đều kêu gọi bà, vì bà mang sức mạnh cho tinh thần và biến nỗi buồn thành trí tuệ. Cửa sổ của nhà bà nhìn ra ngoài từ các bức tường của thế giới. Vĩ đại nhất về sức mạnh và những hành động dũng mãnh là Tulkas, người được gọi là Astaldo, người dũng cảm. Ngài đến Arda cuối cùng để hỗ trợ các Valar trong những trận chiến đầu tiên với Melkor. Ngài thích thú với việc vật lộn và các cuộc thi sức mạnh. Và Ngài không cưỡi ngựa, vì Ngài có thể chạy nhanh hơn tất cả những gì đi bằng chân, và Ngài không biết mệt. Tóc và râu của Ngài màu vàng và da của Ngài đỏ hồng. Vũ khí của Ngài là đôi tay. Ngài không quan tâm nhiều đến quá khứ hay tương lai, và không có giá trị gì như một cố vấn, nhưng là một người bạn bền bỉ. Vợ của Ngài là Nessa, em gái của Orome, và bà cũng nhẹ nhàng và nhanh nhẹn. Bà yêu thích những con hươu, và chúng theo bà bất cứ khi nào bà đi vào rừng. Nhưng bà có thể chạy nhanh hơn chúng, nhanh như một mũi tên với gió thổi trong tóc. Bà thích múa, và bà nhảy múa ở Valimar trên những đồng cỏ xanh tươi không bao giờ phai. Nessa nhảy múa ở Valimar trên những đồng cỏ xanh tươi không bao giờ phai. Orom là một lãnh chúa hùng mạnh. Nếu ngài không mạnh mẽ bằng Tulkas, thì ngài lại đáng sợ hơn trong cơn giận. Trong khi Tulkas luôn cười, trong thể thao hay trong chiến tranh, và thậm chí trước mặt Melkor, ngài cũng đã cười trong những trận chiến trước khi các elf ra đời. Orome yêu thích các vùng đất của Trung Địa, và ngài rời bỏ chúng một cách không muốn, và đến Valinor sau cùng. Và thường thì ngày xưa ngài đã vượt qua núi về phía đông và trở lại với đoàn quân của mình đến những ngọn đồi và đồng bằng. Ngài là một thợ săn những con quái vật và các sinh vật hung ác, và ngài yêu thích ngựa và chó, và ngài yêu tất cả các loại cây cối. Vì lý do đó ngài được gọi là Aldaron, và trong tiếng Sindar là Tauron, lãnh chúa của các rừng. Nahar là tên của con ngựa của ngài, trắng dưới ánh mặt trời và sáng bạc vào ban đêm. Valaroma là tên của chiếc sừng lớn của ngài. Âm thanh của nó giống như ánh sáng mặt trời đang mọc trong sắc đỏ, hoặc ánh chớp rực rỡ xé toạc những đám mây. Trên tất cả các tiếng sừng của đoàn quân của ngài, âm thanh đó vang vọng trong những khu rừng mà Yavanna đã sinh ra ở Valinor. Vì ở đó, Orome sẽ huấn luyện dân chúng và thú cưng của mình để truy đuổi những sinh vật ác độc của Melkor. Vợ của Orome là Vanna, người mãi mãi trẻ. Bà là em gái của Yavanna. Tất cả các bông hoa nở rộ khi bà đi qua và mở ra nếu bà nhìn vào chúng, và tất cả các loài chim hát mừng khi bà đến. Đây là tên của các Valar và Valier, và ở đây được tóm tắt ngắn gọn về hình dáng của họ, như các Eldar đã nhìn thấy họ ở Aman. Nhưng dù hình thức mà họ hiện ra với con cái của Ilúvatar có xinh đẹp và cao quý đến đâu, thì đó chỉ là một che cho vẻ đẹp và sức mạnh của họ. Và nếu ở đây chỉ nói ít về tất cả những gì mà các Eldar từng biết, thì điều đó chẳng thấm tháp gì so với sự tồn tại thật sự của họ, vốn quay ngược lại vào những vùng và thời đại xa xôi vượt ra ngoài suy nghĩ của chúng ta. Trong số họ có 9 vị với quyền năng và sự tôn kính chủ yếu, nhưng một vị đã bị loại bỏ khỏi số đó, và còn 8 vị, Aratar, những đấng tối cao của Arda, Manwë và Varda, Ulmo, Yavanna và Aule, Mandos, Niena và Orome. Dù Manwë là vị vua của họ và giữ quyền lực của họ dưới tay Eru, thì trong sự uy nghi của họ, họ là những đồng cấp, vượt trội hơn bất cứ ai khác. Dù là của các Valar và Maiar hay của bất kỳ trật tự nào khác mà Ilúvatar đã gửi vào Với các Valar còn có những linh hồn khác, sự tồn tại của họ cũng bắt đầu trước thế giới, thuộc cùng một loại với các Valar, nhưng có cấp bậc thấp hơn. Đây là các Maiar, người dân của các Valar, và là những người hầu và trợ lý của họ.
Số lượng của họ không được các elves biết đến, và chỉ có ít người mang tên trong bất kỳ ngôn ngữ nào của con cái của Iluvatar. Bởi vì dù ở Aman là khác, thì ở Trung Địa, các Maiar hiếm khi xuất hiện dưới hình thức hữu hình đối với elves và men. Trong số các Maiar của Valinor, những người có tên được nhớ đến trong lịch sử của những ngày xưa có Ilmare, người hầu của Varda, và Eönwe, người mang cờ và sứ giả của Manwë, người có sức mạnh trong chiến đấu không ai vượt qua được ở Arda. Nhưng trong số tất cả các Maiar, Os và Uinen là những người được con cái của Iluvatar biết đến nhiều nhất. Os là một thuộc hạ của Ulmo, và ngài là chủ nhân của các đại dương bao quanh bờ biển của Trung Địa. Ngài không đi vào những nơi sâu thẳm, mà yêu thích các bờ biển và các hòn đảo, và vui mừng trong những cơn gió của Manwë. Bởi vì ngài thích thú trong bão tố và cười giữa tiếng gầm thét của những đợt sóng. Vợ của ngài là Uinen, nữ chúa của các biển. Tóc của bà trải dài qua mọi dòng nước dưới bầu trời. Bà yêu tất cả các sinh vật sống trong dòng nước mặn và tất cả các loại cỏ dại phát triển ở đó. Các thủy thủ thường cầu khẩn bà, vì bà có thể làm yên sóng, kiềm chế sự hoang dã của Os. Các Númenóreans đã sống lâu dưới sự bảo vệ của bà và tôn kính bà ngang với các Valar. Cuối cùng là trong việc tạo ra Arda, ngài của sức mạnh. Ngài đã cố gắng kéo Os, nhưng cái tên đó đã bị ngài từ bỏ. Thành của mình và các Noldor với ngài, tất cả trong số các elves đã phải chịu đựng nhiều nhất ngài phục vụ cho ngài của ngài. Sẽ không nói lên cái tên đó. Từ lâu đã xảy ra những cơn náo loạn lớn trên biển, gây ra sự tàn phá cho các vùng đất. Một sức mạnh vĩ đại đã được ban cho ngài bởi Iluvatar đã kiềm chế Os và ngài đã cùng thời với Manwë. Và ngài đã được tha thứ và trong quyền năng và tri thức của tất cả các Valar khác. Đến nay, ngài cũng có phần, nhưng ngài đã biến chúng thành những niềm vui trong bạo lực chưa bao giờ hoàn toàn phí sức mạnh của mình trong bạo lực. Đôi khi ngài sẽ nổi giận trong sự ương ngạnh, bởi vì ngài đã khao khát bất kỳ lệnh nào từ Ulmo và tất cả những gì có trong đó, mong muốn được làm vua như Manwë và cả cai quản các vương quốc có thể yêu mến ngài. Nhưng họ không hoàn toàn tin tưởng ngài đã rơi xuống vì sự kiêu ngạo. Melian là tên coi thường mọi thứ trừ cả Vanna và Este, một tinh thần và đã sống lâu ở Lorien, không có lòng trắc ẩn, chăm sóc những cây cối nở hoa trong sức mạnh của sự đã trở thành sức tinh vi trong việc biến mọi thời kỳ đã bị chú chim xoài đã hát quanh bà, đã đấu tranh với Manwë cho đến khi ngài trở thành một người khôn ngoan nhất trong số các Maiar dài là Arda bắt đầu với khát vọng. Ngài đã nắm sống ở Lorien, nhưng khi không thể xuyên đến nó cho riêng mình, ngài đã xuống sâu qua lửa. Ngài đã học được lòng thương xót số các Maiar lớn. Nhiều người đã bị vào Melian về huy hoàng của ngài quen và bóng tối đã được ngài sử dụng và đã giữ lòng câu chuyện về việc ác cho đến khi ngài xa vào bóng tối và lấp đầy nó bằng những người khác. Ngài đã làm hư hỏng sau này để phục vụ cho mình bằng dưới hình dạng của một trong số món quà phản bội. Và họ không biết từ đâu đến những hình ảnh trong số những linh hồn này hay những gợi ý trí tuệ mà ngài đưa vào tâm trí họ. Nỗi kinh hoàng của lửa. Trong những ngày sau này, ngài trở thành bạn của tất cả quái vật của Iluvatar và trong số những người phục vụ cho ngài có tên họ. Linh hồn vĩ đại lắng nghe ngài đã tỉnh dậy từ gọi là Sauron và từ bỏ hay Gorthau tàn bạo ám. Ban đầu, ngài là một trong các Maiar của Aul và ngài vẫn mạnh mẽ trong tri thức của dân tộc đó. Trong tất cả các hành động của Melkor, Morgoth trên Arda, trong những công trình rộng lớn của ngài và trong những mưu kế xảo quyệt, Sauron đều có phần và chỉ kém độc ác hơn chủ nhân của mình, ở chỗ ngài đã phục vụ cho một người khác, chứ không phải bản thân mình trong một thời gian dài. Nhưng trong những năm sau, ngài đã trỗi dậy như một bóng đen của Morgoth và một bóng ma của sự độc ác của ngài, và đi theo ngài trên con đường hủy diệt vào vực thẳm.